Mời các bạn cùng theo dõi chuyên mục bài hát vàng của hệ thống nhạc số.net. Sống trong đời sống cần có một tấm lòng. Để làm gì em biết không? Để gió cuốn đi, để gió cuốn đi. Ai trong chúng ta cũng đều có một tấm lòng, một tấm lòng nhân hậu thật sự. Bạn rơi nước mắt khi thấy các hoàn cảnh bất hạnh. Tôi nhói nhói nơi tim lúc chứng kiến những tai nạn thương tâm. Và chúng ta luôn ghi nhớ lời dạy của cô thầy năm xưa: ở hiền thì sẽ gặp lành nghe con. Cố gắng đem lại niềm vui, hạnh phúc cho cộng đồng xung quanh mình. Rồi đêm về nằm hân hoan, một sự hân hoan thầm kín trong tâm hồn. Hân hoan vì đã và đang làm việc tốt. Nhưng đó là giai đoạn đầu đời. Càng bước sâu vào cuộc sống, tôi càng cảm thấy lung lay ý nguyện người tốt việc tốt hôm nào. Sự giả tạo, phản bội, sụp đổ cứ lấn lướt ngày qua ngày, đập tan và ném vỡ cụm từ ở hiền gặp lành trong tôi. Tôi không tin có vế sau, quả thật không tin. Và phản ứng theo bản năng của một đứa trẻ người non dạ, yếu kém tinh thần, tôi xù lông, phản ứng gay gắt với tất cả. Đôi mắt tôi giờ đây chỉ thấy sự ám hại và mỉa mai. Tôi dè chừng, hơn thua trong mọi việc. Một vỏ bọc cứng cáp, trải đời, nhưng bên trong chắc gì không phải là một sự yếu đuối. Thêm tuổi, đọc thêm sách, được thêm nhiều lời dạy dỗ, tôi lờ mờ nhận ra rằng hình như ranh giới giữa đúng và sai, trắng và đen là quá hư ảo. Những gì tôi làm trong quá khứ chưa chắc đã là tốt cho người xung quanh. Những gì tôi nhận được cũng không hẳn là xấu. Tôi rơi nước mắt, thương xót cho nhận thức của mình. Một nhận thức bị suy dinh dưỡng trầm trọng. Một nhận thức bị căn bệnh tiêu cực ngặt nghèo làm chậm phát triển. Tôi vốn ít nghe nhạc Trịnh, là kẻ hậu bối, tôi chỉ biết và ngưỡng mộ cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn qua những trang viết về ông, qua những câu chuyện, những giai thoại của người trong cuộc kể về người đã khuất. Nhưng tôi đặc biệt thích ca khúc Để Gió Cuốn Đi. Tôi nghe để an ủi lòng mình, hãy sống thật người, sống như ngày mai ta và họ không còn nữa. Giữ vững được nhân cách trong cuộc sống thực tế không bao giờ dễ dàng. Khi cao hứng, tôi có thể ghi ra đây những dòng đầy tính nhân văn. Nhưng biết đâu, ngay hôm sau, vì đấu tranh quyền lợi công danh, tôi lại thực hiện ngay những việc mình vừa chỉ trích hôm qua. Tôi mừng vì mình đang sống trong thời đại số hóa, có thể mua một chiếc máy nghe nhạc nhỏ gọn, lưu vào bài hát yêu thích, và sau đó những khi cần sẽ hòa mình vào những lời ca da diết. Hãy yêu ngày tới dù quá mệt kiếp người, còn cuộc đời ta cứ vui. Hãy yêu dù cho gió sẽ cuốn đi tất cả. Sống trong đời sống cần có một tấm lòng. Để làm gì em biết không? Để gió cuốn đi, để gió sông. Ngày vừa lên hay đêm xuống mênh mông, ôi trái tim đang bay theo thời gian, làm chiếc bóng đi giao lời dối gian. Những khi chiều tới cần có một tiếng cười để ngậm ngùi theo lá bay. Rồi nước cuốn trôi, rồi nước cuốn không nói năng để vui.
quá mệt kiếp người, còn cuộc đời ta cứ vui. Dù vắng bóng ai, dù vắng bóng ai, trong trái tim con chim đau nằm yên, ngủ dài lâu mang theo vết thương sâu. Một sớm mai chim bay đi triền miên, và tiếng hót tan trong trời gió lên. Hãy yêu ngày tới dù quá mệt kiếp người, còn cuộc đời ta cứ Đại từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát.
nguyện cầu. Quê hương là dòng sông mát trong trăng vàng soi sáng. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Đóa hoa tươi sắc vô thường, sóng khuya rơi rớt khôn lường. Nâng thuyền từ vừa qua bến mê đến nơi bờ già. Mẹ hiền Quán Thế Âm, ngàn mắt ngàn tay vô lượng vô biên. Mẹ hiền Quán Thế Âm, chiếu sáng yêu thương khắp nơi bên yên. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Chiến tranh đau đớn cuộc đời, bão giông mây nước ngập trời. Con xin mẹ từ bi xót thương cứu độ trần gian. Con xin mẹ từ bi trận dù xa ông cương xin đó đừng phụ
Các bạn cùng theo dõi chuyên mục bài hát vàng của hệ thống nhạc số.net. Sống trong đời sống cần có một tấm lòng. Để làm gì em biết không? Để gió cuốn đi, để gió cuốn đi. Ai trong chúng ta cũng đều có một tấm lòng, một tấm lòng nhân hậu thật sự. Bạn rơi nước mắt khi thấy các hoàn cảnh bất hạnh. Tôi nhói nhói nơi tim lúc chứng kiến những tai nạn thương tâm. Và chúng ta luôn ghi nhớ lời dạy của cô thầy năm xưa: ở hiền thì sẽ gặp lành nghe con. Cố gắng đem lại niềm vui, hạnh phúc cho cộng đồng xung quanh mình. Rồi đêm về nằm hân hoan, một sự hân hoan thầm kín trong tâm hồn. Hân hoan vì đã và đang làm việc tốt. Nhưng đó là giai đoạn đầu đời. Càng bước sâu vào cuộc sống, tôi càng cảm thấy lung lay ý nguyện người tốt việc tốt hôm nào. Sự giả tạo, phản bội, sụp đổ cứ lấn lướt ngày qua ngày, đập tan và ném vỡ cụm từ ở hiền gặp lành trong tôi. Tôi không tin có vế sau, quả thật không tin. Và phản ứng theo bản năng của một đứa trẻ người non dạ, yếu kém tinh thần, tôi xù lông, phản ứng gay gắt với tất cả. Đôi mắt tôi giờ đây chỉ thấy sự ám hại và mỉa mai. Tôi dè chừng, hơn thua trong mọi việc. Một vỏ bọc cứng cáp, trải đời, nhưng bên trong chắc gì không phải là một sự yếu đuối. Thêm tuổi, đọc thêm sách, được thêm nhiều lời dạy dỗ, tôi lờ mờ nhận ra rằng hình như ranh giới giữa đúng và sai, trắng và đen là quá hư ảo. Những gì tôi làm trong quá khứ chưa chắc đã là tốt cho người xung quanh. Những gì tôi nhận được cũng không hẳn là xấu. Tôi rơi nước mắt, thương xót cho nhận thức của mình. Một nhận thức bị suy dinh dưỡng trầm trọng. Một nhận thức bị căn bệnh tiêu cực ngặt nghèo làm chậm phát triển. Tôi vốn ít nghe nhạc Trịnh, là kẻ hậu bối, tôi chỉ biết và ngưỡng mộ cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn qua những trang viết về ông, qua những câu chuyện, những giai thoại của người trong cuộc kể về người đã khuất. Nhưng tôi đặc biệt thích ca khúc Để Gió Cuốn Đi. Tôi nghe để an ủi lòng mình. Hãy sống thật người, sống như ngày mai ta và họ không còn nữa. Giữ vững được nhân cách trong cuộc sống thực tế không bao giờ dễ dàng. Khi cao hứng, tôi có thể ghi ra đây những dòng đầy tính nhân văn. Nhưng biết đâu, ngay hôm sau, vì đấu tranh quyền lợi công danh, tôi lại thực hiện ngay những việc mình vừa chỉ trích hôm qua. Tôi mừng vì mình đang sống trong thời đại số hóa, có thể mua một chiếc máy nghe nhạc nhỏ gọn, lưu vào bài hát yêu thích, và sau đó những khi cần sẽ hòa mình vào những lời ca da diết. Hãy yêu ngày tới dù quá mệt kiếp người, còn cuộc đời ta cứ vui. Hãy yêu dù cho gió sẽ cuốn đi tất cả. Sống trong đời sống cần có một tấm lòng. Để làm gì em biết không? Để gió